Kính thưa quý vị, chúng tôi là Tạ Trung xin kính chào quý khán giả đến với chương trình talk show Election 2020 trên đài SBTN. Hôm nay chúng tôi đặc biệt có một vị khách rất là đặc biệt để gửi đến quý vị để mà có những cái sự chia sẻ vì ông là một cái vị dân biểu liên bang. Một lần nữa chúng tôi xin mời chào đón quý vị là Congressman Harley Ruda. Please say hi to our audience. Good to be here with you. Yes, before we go to have question for you, I would like to get to audience some your background, some very short background bio about you, okay? Thank you. I will speak in Vietnamese. Kính thưa quý vị, ông Harley Ruda là một doanh nhân thành đạt, là một người chồng, người cha, là một người yêu nước phục vụ cho Quốc hội Hoa Kỳ trong khu vực 48 của California chúng ta. Dân biểu Harley Ruda là thành viên năm thứ nhất, có năng lực xuất sắc về mặt lập pháp của Quốc hội. Ông luôn tiếp xúc với các dân biểu để thông qua những luật về vấn đề lưỡng đảng và hợp lý. Tức là ông luôn luôn tiếp xúc với những người dân biểu của cái đảng, ngay cả đảng Cộng Hòa, để mà luôn luôn làm việc với họ. Ông ấy tập trung vào kết quả, không nói những lời hùng biện chính trị suông. Văn phòng của dân biểu Ruda đã thu hồi được hơn 2 triệu đô la cho các gia đình tại quận Cam và bảo đảm hơn 40 triệu đô la tài trợ cho các khu vực của chúng ta, mang về số tiền thuế khó kiếm được của chúng ta cho các doanh nghiệp địa phương và các dự án công trình công cộng. Tức là ông đã gọi là cống hiến cái công sức mình để mà đem lại nhiều số tiền để mà cống hiến trong cái quận Cam của chúng ta cho những người dân của chúng ta. Dân biểu Harley Ruda đã tranh đấu để bảo vệ cho người Mỹ, những người mà có tiền bệnh, để làm cho thuốc men có cái giá trị tương đối là phải chăng. Quý vị cũng biết là vấn đề pre-existing condition, thì ông cũng tranh đấu vấn đề này để mà bảo vệ những cái người bệnh nhân chúng ta, cũng như là chống lại biến đổi khí hậu, giải quyết các cuộc khủng hoảng vô gia cư, giảm bạo lực về súng đạn và tạo điều kiện để thuận lợi cho cái nền kinh tế cho những cái cư dân tại Hoa Kỳ của chúng ta. Dân biểu Harley Ruda sống tại thành phố Laguna Beach và đã kết hôn với một vị tác giả đoạt những giải thưởng rất là cao quý, đó là bà Kara Stuyvesant Ruda, và họ đã có 4 người con, và những cái hai vợ chồng này luôn luôn nghĩa là có một cái sự đồng thuận và luôn luôn lúc nào cũng có sự cảm hứng với những người con của mình. One more time, I just have to, like short background about you and your family, because we don't have more time, just a very short one. Anyway, welcome you to the show tonight, today. Yes, and my quick question for you is: a lot of Vietnamese Americans believe that President Trump and Republicans are anti-communist, including China and Vietnam. What do you think about Democrats? Let me translate my question and then you can answer it, okay? Kính thưa quý vị, thì cái câu hỏi chúng tôi cho dân biểu Harley Ruda là rất nhiều người Việt công việc chúng ta luôn luôn nghĩ là Tổng thống Donald Trump cũng như Đảng Cộng Hòa luôn luôn chống lại Cộng sản, đặc biệt là Trung Quốc và Việt Nam. Thì chúng tôi hỏi ông là ông có suy nghĩ gì về những cái người tức là dân cử, những cái người về đảng Dân Chủ. Please. Thank you, and great to be with you again. Democrats are anti-communist as well. I am against communism. I'm a capitalist. I'm a businessman. I have built businesses and managed businesses up to 10,000 people. And I understand the challenges of small businesses, and that's why I believe in smart capitalism and good government. Kính thưa quý vị, ông nói ông là một cái người mà là không phải là chỉ Đảng Cộng Hòa mà những người trong Đảng Dân Chủ, và chính bản thân ông cũng chống lại vấn đề về những cái chính sách cộng sản như tại Trung Quốc cũng như tại Việt Nam, và là một cái thương gia thành công, cho nên ông luôn lúc nào cũng là bảo vệ những cái vấn đề capitalist, tức là vấn đề về những cái kinh tế thị trường, và chống lại vấn đề về những cái chủ nghĩa cộng sản. Please. Yeah. I recognize that small businesses are the backbone of our economy, not just here in Little Saigon, but throughout Orange County, throughout our country. I know what it's like to make payroll. I know what it's like to sign personal guarantees for a business. I know the struggles that you go through in supporting your business, keeping your business open. And that's never been more true than right now during this pandemic. Và ông cũng cho biết là những cái thành phần tiểu thương là những cái thành phần mà gọi là phải nói là backbone, tức là những cái căn bản của cái nền kinh tế Hoa Kỳ chúng ta. Cho nên ông luôn luôn lúc nào cũng giúp đỡ, cũng như là đặc biệt là trong cái cộng đồng người Việt chúng ta tại thành phần tiểu thương rất là nhiều. Cho nên lúc nào ông cũng quan tâm vấn đề này, vì đây là cái vấn đề, cái nguồn mà quan trọng nhất trong cái nền kinh tế của Hoa Kỳ. And last, that's why it's so important that we get the HEROES Act passed to provide additional relief
for those that have lost their jobs by no fault of their own, and to provide support for small businesses and extending the PPP program. Và ông cũng nói là cái vấn đề Hero Act, tức là đã cũng như là từ cái đảng Dân Chủ mà đã đưa ra giúp đỡ cho tất cả mọi cái thương gia và đặc biệt là vấn đề tiểu thương để mà trở lại hồi phục lại vấn đề kinh tế, tại vì ông cũng biết là đây là cái vấn đề rất là khó khăn cho những cái tiểu thương, đặc biệt là những người trong cái cộng đồng người Việt chúng ta. I think on this issue, I remember you sponsor some, the people in Vietnam. Can you tell a little bit about that? The people you sponsor, to come out of the United States. I think Mr. Nguyễn Bắc Truyền or something like that. Can you explain a little bit more about this? Yeah, unfortunately, we have seen a history by Vietnam of human rights violations, including the false imprisonment of Americans, Vietnamese Americans. And I'm going to continue to fight to make sure that we bring them home. And with the case you cited, I'm confident that we're going to make progress soon in bringing him home. That is my hope, and we're going to continue to fight as hard as we can to make sure he gets home. Kính thưa quý vị, chúng tôi có hỏi ông tại vì chúng tôi được biết là dân biểu Harley Ruda cũng là một cái người tranh nhân quyền Việt Nam chúng ta rất là nhiều, và đặc biệt là cái trường hợp ông Nguyễn Bắc Truyền mà quý vị cũng biết là một cái nhà đấu tranh tôn giáo đã bị bắt ở tù, thì dân biểu Harley Ruda cũng đã làm việc rất là nhiều ngay với Bộ Ngoại giao cũng như chính quyền để mà cố gắng đưa cái ông Nguyễn Bắc Truyền này được trở về với gia đình. I think on behalf of the Vietnamese community, and we truly, recognize your effort to fight for human rights in Vietnam, especially the case like Nguyễn Bắc Truyền, right? Hopefully he can, go home. Yeah, if I could add, my wife and I were founders of Human Rights Watch in the LA Orange County chapter, an organization focused on human rights violations around the world. And they just issued a report not long ago about the human rights violations in Vietnam. And we need to hold the government of Vietnam accountable for these human rights violations. Kính thưa quý vị, thì ông cũng cho biết là vợ của ông cũng là trong cái sinh hoạt trong cái human rights, tức là về vấn đề tranh đấu vấn đề nhân quyền. Thì cái tổ chức này tại LA, thì tổ chức này cũng đã bắt nên là có những cái chương trình, có những statistics, có những cái thống kê về vấn đề mà vi phạm nhân quyền tại Việt Nam. Thì gia đình của ông, ngay bản thân ông Harley Ruda cũng như vợ ông cũng đã tranh đấu vấn đề này cho nhân quyền của Việt Nam của chúng ta. Thì chúng tôi nghĩ đây là một vấn đề mà cái cộng đồng chúng ta cần phải tri ân ông Harley Ruda cũng như là vợ ông đã làm việc tranh đấu trong vấn đề nhân quyền. Okay, my next question is, help you support how help you support our community, Vietnamese community? Yeah, it's a great question, because one of the reasons I ran for office is the lack of support by our previous member of Congress in supporting the community here and frankly throughout the district. So my commitment was to make sure that I met with constituents across our district. I've been to Little Saigon 50 plus times. I've sat down with leaders. I've sat down with community leaders. I've sat down with regular individuals, and just to be able to sit down and understand the challenges that they face. And many of those challenges are the same challenges we all face. But I'm prepared and have been committed to fighting hard to address those issues and make sure that we have a strong economy, that we have appropriate health care, and we meet the needs of not just Vietnamese Americans here in Little Saigon, but throughout our district. Kính thưa quý vị, chúng tôi có hỏi là ông sẽ làm được những cái điều gì cho cái cộng đồng của chúng ta. Thì ông nói là ông sẽ tranh đấu không những là cộng đồng người Việt, nhưng mà tất cả những cái người cử tri trong cái địa hạt 48 của ông. Và đặc biệt ông luôn luôn quan tâm đến cái cộng đồng người Việt chúng ta. Quý vị cũng nhận thấy là ông cũng nói là quý vị cũng nhận thấy là ông đã đến sinh hoạt cùng cộng đồng chúng ta hơn 50 lần trong những cái sinh hoạt mà trong cộng đồng. Hầu hết là chúng tôi cũng nhận thấy cái điều này. Những cái sinh hoạt chính trong cái dòng chính, cũng đặc biệt trong cái cộng đồng người Việt chúng ta, luôn luôn có sự hiện diện của dân biểu Harley Ruda. Thì đó là cái điều quan tâm mà chúng tôi nghĩ rằng là mặc dầu ông mới có 2 năm đầu tiên, nhưng mà ông cũng luôn luôn rất là quan tâm trong cái cộng đồng, cùng làm việc với những vị dân biểu tại địa phương để mà tạo lại những cái sự mà giúp đỡ cho cái cộng đồng chúng ta. Thì đó là cái điều mà chúng ta cần phải sự ghi nhận. Thì if I could add, one of my favorite reasons to come to Little Saigon is you see firsthand the incredible pride in the community and the pride in the culture.
And that's why I also support at the national level federal recognition of Vietnamese Americans in maintaining that culture and recognizing it. Dạ vâng, một cái điều ông nói là ông rất là hãnh diện và ông rất là thích thú đến cái vùng Lý Đô Sài Gòn chúng ta, tại vì ở đây đó ông thấy được những cái sinh hoạt của người cộng đồng của chúng ta và ông rất là hãnh diện những cái sự tự hào về những cái thành quả mà cái cộng đồng chúng ta đã có, và ông sẵn sàng để mà giúp đỡ thêm, đặc biệt là những thương gia tại vùng Lý Đô Sài Gòn, để mà những thương gia này có những cái cơ hội để mà thăng tiến hơn, để phát triển hơn. One thing, you know, outside our scope, yesterday, Vice President Joe Biden, he had a personal statement op-ed addressed to Vietnamese community. We've been working with him, and finally he had one. Just like you, he also very, like put more effort in Vietnamese community. Because he know we've been here, we sacrifice our life to come here, and we contribute to the country. Exactly the same thing you just mentioned about that. Okay, so I'm glad you understand our culture, and you have been support us in the last 2 years. And of course, I wish you the best. But we have a few more questions for you before we go on that. Another question, maybe based on our community, first of all, what have you been doing, and why should we re-elected you instead of, like your opponent, Michelle Steele? Let me translate my question to my audience. Okay. Cái câu hỏi chúng tôi là ông sẽ làm gì, tức là ông đã làm việc rất là nhiều trong cộng đồng chúng ta, và ông sẽ làm gì trong tương lai để ông được cái sự mà gọi là ủng hộ quý vị thay vì ủng hộ cái người bên kia. Xin mời, please. Yeah. When I decided to run for Congress, I've never run for office before. I'm not a career politician. I just believe that as Americans, we have a lot more in common than what separates us. And I made a commitment that if I was elected, I would work in a bipartisan fashion. And I have been successful, and I'll share that success with you in a minute, but I'll let you translate that first part. Kính thưa quý vị, thì chúng tôi hỏi ông là cái lý do nào mà tại sao thì chúng ta phải bầu ông thay vì cái người đối thủ của ông, thì ông nói là ông không phải là một người chính trị gia, ông là một thương gia thành công. Tuy nhiên, ông có cái tinh thần phục vụ cho cộng đồng, cho tất cả những người cư dân trong tại địa hạt. Cho nên đó là cái lý do ông ra tranh cử. Và khi ông làm việc, ông được thắng cử, thì ông luôn luôn làm việc cùng với tất cả phe, không có vấn đề là vấn đề chính trị hay phe phái. Ông làm việc tất cả với những người đồng viện của ông, ngay cả những cái thành viên của Đảng Cộng hòa, để ông muốn lúc nào tạo cái sự mà gọi là tốt đẹp cho quốc gia chúng ta, đặc biệt là cái địa hạt 48. Before you go further, maybe we take few minutes for commercial, and after that come back with you. Kính thưa quý vị, chúng tôi xin được tạm ngưng chương trình trong chốc lát, về trở lại sau phần quảng cáo. Kính thưa quý vị, chúng tôi là Trà Trung một lần nữa xin kính chào quý khán giả đến với chương trình của Election 2020, và cùng hiện diện với chúng tôi là dân biểu liên bang của địa hạt 48 California, đó là ông Harley Ruda. The last time before we go to the commercial, we talking about why should we re-elected you instead of your opponent, and you did great from the first number one. Please continue with your question, your answer, please. It's also important that we support our constituents, and my predecessor had a long history of neglecting the community. I'm very proud of the fact that my office has brought back millions of dollars for veterans and senior citizens, tens of millions of dollars in infrastructure projects, and we have on our team individuals who are fluent in Vietnamese who hold hours here in the community to meet with community members who have challenges, whether it is vets, whether it's senior citizens, small businesses that need help. We're here to support those individuals who need our help, and we'll continue to do so if I'm reelected. Kính thưa quý vị, thì cái câu trả lời kế tiếp của ông là so với những cái người mà gọi là đối thủ của ông, thì ông luôn luôn lúc nào cũng là lo lắng cho cư dân thuộc cái địa hạt 48, và luôn luôn tranh đấu để mà đem lại những cái nguồn tiền để mà giúp lại cái địa hạt 48. Còn những cái người đối thủ của ông thì họ ignore vấn đề đó, họ không để ý đến vấn đề đó. Cho nên đó là cái lý do mà chúng ta tại sao là những cái người cư dân thành phố của cái địa hạt 48 phải bầu lại cho ông. Tại vì
ông luôn luôn lo lắng cho cư dân của mình và đem lại những cái nguồn lợi mà đến với cư dân cho mình. And I'm really proud of the fact that I have reached across the aisle. That was my commitment. I have 3 bills that have become law while my predecessor passed 3 bills in 30 years. I have been endorsed by the Orange County Register. I've been endorsed by the United States Chamber of Commerce, and I've been endorsed by firefighters, teachers, nurses, and many more. And I will continue to work across the aisle and always put country and community over party. Và một cái điều ông rất là tự hào là kính thưa quý vị, đó là ông luôn luôn lúc nào cũng làm việc không vì vấn đề đảng phái, mà ông luôn lúc nào làm việc với những cái người mà thành viên, ngay cả những cái thành viên dân biểu trong Đảng Cộng hòa, thì để đem lại cái sự mà cống hiến lại cái sự lợi ích cho toàn dân, chứ không phải vấn đề đảng phái. Thì ông nói là ông mặc dù chỉ có 2 năm, ông đã đã thông qua được 3 cái đạo luật mà như quý vị cũng biết là trước đây một cái dân biểu trước của ông đó làm việc gần 20 mấy 30 năm, nhưng mà cũng chỉ thông qua. He you know your predecessor, you know, he so many years in Congress, he only 3 bills too, right? He passed. So very much like tức là ông chỉ làm 3 năm, có 2 năm nhưng mà ông thông qua được 3 cái đạo luật. Những cái người đồng viện của quý vị cũng biết là trước đó là gần 30 năm, 20 năm chỉ cũng 3 đạo luật. Cho nên quý vị thấy chứng tỏ được cái sự tinh thần mà tích cực, cái thành quả cũng như là cái sự mà phải nói là cái hiệu quả làm việc của dân biểu Harley Ruda như thế nào. Và okay, go ahead. If we could talk about one of those bills. Yeah, please. One of those bills I worked and co-authored with senators in the Republican Party as well as Republicans in the House to pass legislation to prevent our federal tax dollars going to companies owned by the Chinese communist government and being used to take over businesses here in the United States. And I'm very proud of that legislation. Dạ vâng, thì một cái điểm mà ông muốn nhấn mạnh là một cái đạo luật mà ông đã đệ trình và được pass, tức là được thực thông qua cùng với chúng tôi được biết là một cái vị thượng nghị sĩ của Đảng Cộng hòa, tức là Senator John. Yes, exactly. Several senators and members of the House. Tức là cái đạo luật này, quý vị, là cái đạo luật này ngăn cấm sử dụng những cái tiền mà của chính phủ để mà mua các vấn đề về phương tiện giao thông, để mà mua những vấn đề về xe bus hay là những vấn đề xe lửa tức là phát hành Trung Quốc, tức là chứng tỏ cái sự ông chống đối, cái sự mà tranh đấu để mà chống lại vấn đề Trung Quốc như thế nào. Thì đây là một cái điều mà tất cả cái người mà đối thủ của ông đã chụp mũ ông vấn đề đó, thì ông chứng tỏ những cái điều này qua những cái vấn đề làm việc của ông. Ông chứng tỏ ông nghĩa là chống đối một cách mãnh liệt đối với Trung Quốc. Thì cái điều đó. Okay, what else you would like to bring it up for you have been working on about the 3 bills? Yes. So you want to talk about the other bills? Yeah. The other bills, one is one everyone can agree on, which cuts down on robocalls. And the other one I'm very proud of too, because it was legislation I passed with Mark Meadows, the current chief of staff of the president. And Mark and I worked together to address the opioid crisis, because both Mark Meadows and myself know that the opioid crisis is not a Democratic issue, it's not a Republican issue, it's an American issue, and we need to save lives. Dạ vâng, thì một cái đạo luật mà có 2 cái đạo luật mà cái đạo luật kia vấn đề robocall thì nó không quan trọng, không có lắm. Nhưng mà cái đạo luật thứ 2 đó mà ông nói là ông cũng làm việc với cái ông mà Mark Meadows, là cái ông mà chánh văn phòng tổng thống bây giờ, kính thưa quý vị, thì về những vấn đề về OPS, yes, cái vấn đề này rất là nguy hiểm cho sức khỏe của đặc biệt là những cái thanh niên, thiếu niên. Thì ông đã làm việc, tức là chứng tỏ cái tinh thần của ông là không phải là ông vì Đảng Dân Chủ, mà ông làm việc chung cross the aisle để mà làm việc chung với những cái thành viên trong Đảng Cộng hòa. I think maybe one of the big issues is COVID-19. You know, everybody suffer with COVID-19 and Vietnamese community and like small business. Could you please tell us what did you do, to help for COVID-19, since you in the Congress? Yeah. Well, first, it's heartbreaking to know that over 200,000 of our fellow Americans have died from COVID-19, 8 million infections, and frankly, there's no end in sight until we get to a vaccine or new therapies. When the pandemic broke and we saw shortages of personal protective equipment, I personally started a drive to get supplies to frontline healthcare providers here in the district through donations. And then we worked hard at the federal level on additional legislation.
and I'll touch on that more in depth after you have an opportunity to translate that first part. Dạ vâng. Kính thưa quý vị, thì ông nói là cái vấn đề này thì ông cũng rất là quan tâm. Thì ông rất là chúng ta thấy là tới giờ phút này thì chúng ta đã có hơn 200.000 người đã chết tại Hoa Kỳ của chúng ta. Đó là một con số rất là phải nói rất là đau thương. Thì ông cũng đã làm cố gắng trong hết cái sức mình. Thì chúng tôi cũng được biết là ông đã chính bản thân chúng tôi đã nhận thấy cái điều ông đến giúp cho những cái người frontline của soldier, tức là những cái người mà trong tuyến đầu là vấn đề về bác sĩ, y tá, cũng như là ông tặng cho họ những cái vấn đề mà khẩu trang, những vấn đề để mà họ bảo vệ họ, để mà phục vụ cho cộng đồng chúng ta. Chính bản thân chúng tôi cũng đã thấy được điều này. I saw you know, when you went to, with to donate the, the food, donate, mask, donate everything to the frontline people, like nurse and doctor. Right. Please continue. Yeah. Yes, and we did that while we were working on legislation. And the legislation that was so important was the CARES Act and the replenishment of the CARES Act that provided enhanced unemployment benefits for those who lost their job by no fault of their own, and for the small businesses like the nail salons here in Little Saigon who've been absolutely crushed by this pandemic. And working with my fellow members of Congress from Orange County, we brought back almost $1 billion to Orange County for small businesses to be able to stay afloat, for those who have lost their jobs, for hospitals on the front line. And that's why we need to get the HEROES Act passed too, to continue that support. Ông đã nói là ông đã làm việc với những người đồng viện, và đặc biệt là trong những cái thành viên trong Đảng Dân Chủ, Quốc hội của Đảng Dân Chủ đã pass được cái CARE Act, tức là giúp đỡ. Quý vị cũng thấy là cái CARE Act này giúp đỡ rất là nhiều người trong hoàn cảnh khó khăn, và đặc biệt là phần tiểu thương trong cái cộng đồng chúng ta, rồi những người dân chúng ta quý vị đã thấy trước đây, cũng như là có cái chương trình là Paycheck Protection Program, right? Program, tức là quý vị đã giúp đỡ. Thì đây là những cái chương trình mà ông đã làm việc, cũng như là ông đã cộng tác với những vị mà dân biểu tại vùng Orange County chúng ta, đã đem về cho chúng ta cả hàng triệu đô la. Đó là những cái thành quả mà chúng tôi nghĩ rằng là ông đã làm, đã cống hiến, và chúng tôi nghĩ rằng chúng ta cần phải ghi ơn những cái công ơn này, để mà hy vọng là chúng ta tiếp tục ủng hộ ông, để ông có cơ hội để phục vụ chúng ta. We don't have much time. Maybe your last word to our audience, if any last word you could like to talk to the voter and audience for November the 3rd, please. Yeah. I appreciate the opportunity to speak to you, and I'm asking for your vote so I can be reelected and continue to support our constituents and our Vietnamese American community here. I'm very proud of my accomplishments. I am the most productive new member in Congress in passing legislation. I've passed 3 bills in my first term when my predecessor took 30 years. I've brought back millions of dollars for senior citizens and vets and other folks who need help. I've brought tens of millions of dollars to small businesses and infrastructure projects. And as I mentioned, almost $1 billion under the CARES Act for those who desperately need it. I will continue to fight against the human rights violations that we see in Vietnam, and I'll continue to work with the community to make sure we meet your needs. Kính thưa quý vị, lời cuối cùng của ông là ông nói là ông rất là tự hào về những cái thành quả ông làm trong 2 năm qua, đặc biệt là những cái người cử tri tại Đại học 48, cũng như là những cái người Việt Nam của chúng ta tại vùng Little Sài Gòn. Thì ông muốn rằng là chúng ta cho ông một cái cơ hội để ông tiếp tục làm những cái công việc mà ông đã làm. Ví dụ như những cái trường hợp là ông đã tranh đấu cho vấn đề CARE Act, đem về cho hàng tỷ đô la tại vùng quận Cam chúng ta, cũng như là hàng tỷ đô la cho những cái chương trình infrastructure, và đặc biệt là ông luôn luôn tranh đấu cho vấn đề nhân quyền tại Việt Nam. Thì chúng tôi nghĩ rằng với một cái người mà mặc dù chỉ có 2 năm sinh hoạt trong cái dòng chính như vậy, ông luôn luôn quan tâm đến cộng đồng chúng ta. Chúng tôi nghĩ rằng là chúng ta cần phải cái sự ủng hộ để ông có cơ hội tiếp tục làm việc và tiếp tục phục vụ cho cộng đồng chúng ta. One more time, thank you very much for your time. I know your time very valuable, but you take time to talk to our audience, especially Vietnamese community. I wish you the best of the luck, and I wish you to become re-elected. And thank you. You can continue to serve us, especially Vietnamese in Little Saigon. One more time, thank you very much. Thank you. Okay. Thank you. Một lần nữa chúng tôi cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình, và chúng tôi xin hẹn gặp lại quý vị vào lần sau.